Wait a minute. Đức Phúc Việt Nam. It's time to announce the winner of the Rồi sẽ bốn phương. Cho cái chuyến đi sắp tới ạ, một cái tiết mục là nó sẽ chỉ có 3 phút. Nó không còn cái kiểu như này nữa nên là đoạn đấy mà vẫn đang nhảy silhouette nó hơi chán rồi, không vào lắm á. Cái phần xanh ở cổ nó nghĩ là cái bộ ở ngoài làm sao bề thế và kiểu nhìn rất là nguyên bản đấy. Với tiếng kiểu ra trận gì đấy. Đức Phúc Việt Nam. Đức Phúc đến từ Việt Nam, quán quân cuộc thi âm nhạc quốc tế Intervision 2025. Yeah! Xin chào tất cả mọi người, mình là Đức Phúc đây và Phúc vừa mới trở về từ sân bay trên chuyến bay từ Nga, thành phố Moscow để trở về Việt Nam và mình vừa mới kịp trồng một bộ vest siêu trộm vía đẹp này vào để ngồi đây chia sẻ với tất cả mọi người. Và trên tay Phúc bây giờ chính là chiếc cúp danh giá mà mình vừa mới đạt được vào ngày 20 tháng 9 vừa qua. Mà thôi chắc là bây giờ để gọi là ngồi chia sẻ thoải mái hơn thì cầm giữ nặng quá. Ôi cái cúp này chắc phải 10 cân đó mọi người ạ, nặng, rất nặng. Trên chuyến bay hơn 9 tiếng bay từ Moscow về Việt Nam thì Phúc đã có thời gian để ngồi nghĩ lại và cũng như là hồi tưởng lại cái quá trình vừa qua thì có những cái con số Phúc nghĩ là rất là thú vị và rất là đặc biệt. Chiến thắng lần này là kết quả của gần 50 con người đã làm việc trong suốt 80 ngày với hơn 40 buổi họp với chi phí lên đến hàng tỷ đồng để có thể chuẩn bị trong một tiết mục bùng nổ ấn tượng trong 3 phút tại sân khấu của Intervision 2025. Nhớ khoảng thời gian cách đây hơn 2 tháng khi mà Phúc nhận được lời mời từ ban tổ chức của Intervision thông qua sự đề cử của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng như là đất Việt VC Group Holdings, thì để nói về một chút xíu về cái quy mô của chương trình lần này thì thực sự nó lớn hơn mình nghĩ rất nhiều. Thì Intervision là một cuộc thi đã có thâm niên chắc phải đến 60 năm rồi và nó đã được tổ chức cách đây khoảng 50 năm tại Nga và sau đó thì chương trình đã dừng lại và sau 40 năm đến năm 2025 thì Intervision chính thức hồi sinh sau khi nhận sắc lệnh của Tổng thống Putin tại Nga để tổ chức lại chương trình lần này. Và Phó Thủ tướng Nga Chernyshenko đã được bổ nhiệm làm Chủ tịch Ban tổ chức và Bộ Ngoại giao của Nga chính thức đảm nhiệm vai trò quảng bá cho chương trình lần này. Và đó là một sân chơi, một sàn đấu âm nhạc với sự tham gia của gần 25 quốc gia. Thì mình mới bảo là ôi giời chết rồi, nó lớn như này thì liệu mình có làm được không? Và trong đầu Phúc lúc đấy đã lóe lên một cái lời từ chối, nhưng mà chưa kịp nói ra thì mình mới nói với anh Phan Anh của đất Việt VC Group Holdings rằng là cho em một đêm em suy nghĩ, sao em sẽ trả lời. Thì ngay ngày hôm sau mình đã gọi lại và mình bảo là mình say yes, sẽ đồng ý tham gia vào hành trình lần này. Em rất là hồi hộp thì em nghĩ rằng là đây là một cái hành trình mà em nghĩ là sẽ rất là đáng nhớ đối với Đức Phúc trên hành trình sự nghiệp của mình. Lễ bốc thăm được tổ chức theo một cách thức độc đáo và đậm chất Nga. Các nghệ sĩ lần lượt được mời đến bên chiếc ấm samovar khổng lồ, tự rót cho mình một tách trà nóng. Dưới tác động của nhiệt, con số thứ tự biểu diễn dần hiện lên. Sau khi mà đọc xong quy chế và cũng như là vào những buổi họp đầu tiên với team và ekip Việt Nam của mình thì Phúc mới nói mọi người rằng là chắc chắn cái cơ hội này là cơ hội ngàn năm có một, có thể nó sẽ chỉ đến một lần. Và đây là một cơ hội hiếm hoi và hiếm có và vô cùng thuận tiện để chúng ta lan tỏa màu sắc âm nhạc của Việt Nam đến với bạn bè quốc tế. Thì không có lý do gì mà chúng ta không tận dụng cái cơ hội lần này. Và đi sâu xa vào tiết mục, ở những cái thời điểm đầu tiên, bài hát của chúng ta đem đi thi không phải là Phù Đồng Thiên Vương. Trong một cái cuộc gọi điện đầu tiên gọi cho chú Hoài Anh thì Phúc còn nói rằng là chú ơi, bây giờ con sẽ tham gia một cuộc thi như thế và con rất là muốn có một cái ca khúc mà kiểu mang đậm màu sắc, nét đẹp văn hóa của Việt Nam mình, nó phải là thực sự là Việt Nam và con rất là cần cái sự gợi ý và sự đưa ra ý kiến của chú giúp cho con. Bây giờ thì cứ nghe nhà đầu tư thể hiện mong muốn hết đi, thế xong bắt đầu anh em mình mới vào việc. Em vẫn sẽ có trình diễn nữa nên là
em sẽ không thể đảm bảo trong cái lúc mà em nhảy căng mà em lại có thể hát được hết, nên em mới đang tính phân bổ rằng là ví dụ mà cái tiết mục của mình nó rơi vào khoảng, mình cứ cho vào khoảng 2 phút 30 giây đi ha chú ha, thì em nghĩ rằng là cái phần mà để show vocal các kiểu là nó sẽ rơi vào khoảng 1 phút rưỡi đầu nhiều. Sau một hồi suy nghĩ xong thì chú và anh mới nói rằng là con thấy ca khúc Cây Trúc Xinh thì sao, và chú anh đã bắt đầu kiểu mường tượng và cũng như là gửi một cái đoạn demo mà kiểu chú hát thử. Thì sau khi nghe thì Phúc thấy nó rất hay, nhưng sau một hồi suy nghĩ thì mọi người mới bảo rằng là nhưng mà có vẻ Cây Trúc Xinh nó chưa đủ đô và chưa đủ nặng để chúng ta có thể đem đến hành trình lần này. Vậy là bọn mình mới về bàn bạc và đổi sang một option khác. Thực sự đây là cái quá trình mà tốn rất nhiều thời gian này mọi người. Trong một cái đêm mà bọn mình ngồi bàn bạc với nhau thì Hà Trinh mới nói là tại sao mình không tìm một cái hình ảnh nào đó mà nó gắn liền, nó ăn sâu vào trong tiềm thức của người dân Việt Nam mình nhiều thế hệ. Thì bọn mình mới nghĩ ra hình tượng Thánh Gióng. Thánh Gióng thì cầm tre đánh giặc, thì từ đó bọn mình lại liên tưởng đến hình ảnh cây tre của Việt Nam, cũng là một hình ảnh vô cùng đặc trưng. Mà cái hình ảnh cây tre đấy nó lại thể hiện rất rõ được cái tinh thần kiên cường, mạnh mẽ, dẻo dai, luôn luôn vươn mình đứng dậy sau những khó khăn của người Việt Nam. Thì từ đó bọn mình liên tưởng đến bài thơ Tre Việt Nam của bác nhà thơ Nguyễn Duy. Đọc 4 câu thơ đầu tiên: tre xanh xanh từ bao giờ, chuyện ngày xưa đã có bờ tre xanh, thân gầy buộc lá mong manh, mà sao nên lũy nên thành tre ơi. Wow, ngồi đọc lại mà nổi da gà. Từ 4 câu thơ đấy thôi, chia sẻ hết ý tưởng cho chú Hoài Anh. Một phát 2 ngày sau, chú Hoài Anh đã ra được các khúc Phủ Độc Thêm Vương. Cũng lâu lắm rồi, vì ngày xưa cách đây 10 năm thì làm việc với cả Phúc trong suốt cả cái mùa The Voice, rồi sau đó thì cũng không có làm việc chung. Thì vẫn nghĩ rằng là sau 10 năm thì nó phải có cái sự thay đổi. Lúc làm việc ở trong phòng thu thì thấy nó vẫn thế. Nó vẫn là một cái cậu Đức Phúc vẫn có những cái chưa hoàn toàn là tròn trịa, nhưng mà cũng lại rất là vẫn cái kiểu đam mê nhiệt huyết giống như một cái đứa trẻ con mới vào nghề đấy. Thì cái đấy nó cũng là một cái hay. quật cường từ cuồng phong bao bùn cùng chi trai nơi dặm trường vung roi che bốn phương dòng dùng tiên rồng khắp năm châu từ đế thiên rực sáng tinh cầu đưa cao danh Việt Nam lên cao hơn trăng treo đỉnh đầu. Mọi người ơi, đấy chính là phần rap siêu hay đến từ rapper Phúc Du đã chắp bút cái đoạn rap đấy cho Phúc. Phúc Du là cũng chỉ khoảng một đêm sau là bạn ấy gửi cho mình và Phúc nghe một cái là Phúc ok liền, chỉ cần fix một tí cái khúc cuối thôi thì là 30 phút sau là Phúc Du đã gửi được một bản final và cuối cùng là mình đã chốt cái phần đấy. Bây giờ cái vấn đề chỉ còn nằm lại ở phía Đức Phúc thôi, làm sao để rap cho ra nhất và cũng như là bắt beat nhất, cái flow nó phải là rõ rệt nhất, không bị off beat. Đấy thì là mọi người có thể xem cái quá trình mà mình thua mình rap. Dùng tin dọc khắp năm châu. Dùng tin dọc khắp năm châu. Rất là đầu cha. Ngươi lên tạ phương nhờ đợi ông và đời cha. Ngươi lên tạ phương nhờ đợi ông và đời cha. Ngươi lên tạ phương nhờ đợi ông và đời cha. Đấy, cái đấy. Lúc đầu nó cũng rất là khó khăn như này líu lưỡi như nào. Như phủ được thiết với chiến tranh gần đấy xa. Bây giờ vẫn hơi líu. Như phủ được thiết với chiến tranh gần đấy xa. Đấy, nhưng mà Phúc nghĩ Phúc xem lại cái phần home rap trên sân khấu thì Phúc thấy mọi thứ cũng rất là trộm vía. Dùng tên rồng khắp năm châu, từ đế thiên rực sáng tinh cầu, đưa cao danh Việt Nam lên cao hơn trăng treo đỉnh đầu. Ngươi lên tạ phương nhờ đời ông và đời cha, hướng về trước mắt ở chúng ta đem đời ta, chợt tới người ca vì nước vì nhà, như vui đường thiết với chiến tranh gần đấy xa.
Mà em nghĩ là anh em mình fix sang cái bố cục như này nó ok hơn, mà nó vẫn sẽ vừa có những cái điểm lắng. Em nghĩ cái đoạn piano oan tiền đấy. Đây Anh định làm một cái mối nối ở đấy, một cái kiểu nó kiểu nổ đoàng một cái, mà nó mọi thứ kiểu như là với tiếng kiểu ra trận gì đấy. Và trong hành trình lần này, tất cả mọi phần âm nhạc mà mọi người nghe đó chính là đến từ một producer vô cùng tài ba và có một gọi là một khuôn mặt bộ râu siêu signature, đó chính là producer Dương Cây. Ngay từ lúc anh bắt đầu nhận idea từ chú Hoài Anh thì khoảng 3 ngày là anh đã bắt đầu gửi được một bản demo. Và nghe xong cái bản demo đấy thì hôm đấy Phúc phải nhớ là cái khoảnh khắc mình ở nhà mà mình nhảy cẫng lên. Vì vui sướng là vì wow, nó rất đúng với cái ý mong muốn của mình. Thì gần như là ở ngay cái demo đầu tiên là chúng ta đã không cần phải sửa quá nhiều rồi. Ôi không, chung mía hy vọng. Xa lấp loáng mịt mù, người theo ngân mây xa mãi. Sao nó căng thẳng đấy nhỉ? Thì nói chung là cũng gặp khá khó khăn trong lúc thu đấy. Tại vì cái quãng của bài hát lần này nó cũng khá là dài, khá là rộng. Tiếp theo nữa rằng là ở trong cái bài hát lần này, những cái trường đoạn thay đổi thì chính Phúc tự đặt thử thách và tự làm khó bản thân mình. Ở những cái khúc belting hay là những cái khúc mà ngân dài cần một cái cột hơi, một cái sừng hơi rất là lâu, thực sự là nó khó. Người theo ngân mây xa mãi. Cũng được. Sau khi mình nhận cái bản demo xong và mình nghe lại cái bản audio master xong thì không hiểu một lý do gì mình cứ thấy thiếu. Mình thấy thiếu, mình cả đêm đấy mình nghe, mình ngồi mình nằm mình trằn trọc, mình bảo là nó thiếu cái gì nhỉ. Thì mình mới nhớ cái tiết mục lần này chắc chắn là mình sẽ biểu diễn trên sân khấu tại nước ngoài. Thì mình mới bảo rằng là wow, trước đó mọi người rất thích mình hát tiếng Anh và đây là một cái sân chơi quốc tế, thì tại sao mình lại không cho tiếng Anh vào. Và lần này mình sẽ biểu diễn tại một sân khấu, một cuộc thi của Nga tổ chức, vậy thì phải thêm một câu tiếng Nga vào. Đó là lý do tại sao mà chúng ta có một cái phần English part đã được ra đời do Orange đã chấp bút cái phần đó. Thì sau khi mà nghĩ ra một cái là Phúc đã chia sẻ ý tưởng và gọi điện liền cho Orange, thì khoảng 2-3 ngày sau Cam đã đưa ra được một cái đoạn English part mà Phúc phải gọi rằng là thực sự rất là hay. Thì cái ý nghĩa của nó như rằng là đây chính là cách mà chúng ta tỏa sáng và chúng ta hiên ngang đi trên cái con đường đấy. Tối nay, đêm nay chúng ta sẽ tạo nên lịch sử. Wow, khi mà mình nghe xong cái đấy thì mình bảo nó đã đúng với cái mình mong muốn rồi, không có gì phải thay đổi, không có gì phải sửa nhiều đấy. Cảm ơn Cam, cảm ơn Orange, cảm ơn cô em gái rất là dễ thương của anh. Cô em gái mà cất giọng lên là nổi ra cả cục. Một cái điều cuối cùng nữa mà Phúc nhớ như in là một cái buổi tập nhạc cuối cùng khi mà ở bên nhà chú Hoài Anh trước khi đi Nga. Chú ơi, bây giờ chú giúp con một câu tiếng Nga với. Nhưng bây giờ phải tìm được một cái người nào mà biết tiếng Nga nhưng phải là nhạc sĩ thôi, chứ không phải là một cái phiên dịch bình thường. Thế là chú mới bảo ôi thế thì để gọi chú Huy Tuấn. Chú Huy Tuấn đi học ở Nga, chú Huy Tuấn biết tiếng Nga mà lại còn là nhạc sĩ. Thì gọi cho chú Huy Tuấn làm liền. Maybe là chỉ trong khoảng 1-2 phút đã viết ra được một câu tiếng Nga cho cái phần kết của cái phần English part đó. My pишем историю сегодня. Thì cái câu đó cũng có ý nghĩa rằng là vào đêm nay chúng ta sẽ tạo nên lịch sử. Mọi thứ nó quá là tuyệt vời đi, nó quá là trọn vẹn và không có cái gì thay đổi nữa rồi. This is how we ride, marching with never-ending pride. Tonight we got some history to write. Người phải share the story you said, oh yeah. Chúng tôi đã kết thúc buổi thu âm từ 7 giờ đến 2 giờ đêm. Quá là mệt. Hy vọng là chúng ta sẽ có một bài thật là hay. Hãy chờ đón Thanh Gióng Phù Động Thiên Vương Đức Phúc đến từ Việt Nam. Sau khi mà đã hoàn thành xong ca khúc thì mình phải đi họp bàn về sân khấu và ý tưởng liền lập tức. Thì phải nhớ đến những cái buổi họp đầu tiên với giám đốc sáng tạo Bá Thạnh Nguyễn mà Phúc hay gọi là Bắc Bếp. Trời ơi,
đấy cũng là cái người mà khởi nguồn ra rất là nhiều những cái ý tưởng cho cái sân khấu lần này, và cũng là một cái người rất là quyết liệt để có thể push Phúc rằng là hãy tin tưởng vào nó đi. Bắt đầu bọn mình bàn bạc thêm rất là nhiều thứ cùng nhau để ngồi nghĩ những cái biến chuyển trên sân khấu. Tôi nghĩ như này, bác vẫn có thể cho tôi một khoảng đen được, một cái hình tròn và tô đen ở giữa. Đó, là một cái visual ở khúc đấy để nói chuyện như thế. Tiếp theo, một chàng trai, một người anh vô cùng dễ thương, vô cùng giỏi và đặc biệt là vô cùng trách nhiệm, đó chính là đạo diễn sân khấu Dương Văn Việt Anh đã đồng hành cùng Phúc trong những cái hành trình lần này. Mình vẫn nhớ rằng là ở những cái buổi họp đầu tiên là mình đã sang công ty của anh ấy và cả anh em đã cùng nhau họp với bên ban tổ chức. Tất cả những cái điều mà Phúc muốn làm, muốn chia sẻ thì đều nói với anh Việt Anh, và anh Việt Anh đã là người mà bắt đầu khai triển những cái idea đấy, xong sau đó là truyền đạt lại những cái ý tưởng cho ban tổ chức một cái cách chi tiết nhất, vô cùng chi tiết ở mỗi hình hay là mỗi slide của các cái file mà gửi về Visualist hay là sân khấu. Trời ơi, note rất kỹ. Từ những cái buổi họp online đầu tiên cho đến 4 cái buổi tổng duyệt và ghi hình ở ngoài sân khấu, mọi thứ diễn ra theo đúng kế hoạch một cách mượt mà, giống như cái việc là cả hai ekip đều là một. Và với một cái thị trường mà còn nhỏ bé như của Việt Nam, những con người của Việt Nam sang nước ngoài, sang một thị trường lớn và làm việc với họ như những đồng nghiệp, không có bất cứ một cái rào cản, không có bất cứ một cái gap nào ở đấy, thì với mình đấy là một cái điều tự hào rất là to lớn. Bắt đầu đoạn lắng cái này là cởi đồ đấy. Hôm trước em tập rồi nhanh lắm, 3 giây à. Đó là cởi xong một cái, cởi xong rồi cứ để ra đấy. Lúc đấy mình đang đứng ở đây rồi, nghĩa là mọi người phải làm song song nhá. Cái người mic thì là chỉ cần giữ mic này, còn cái người áo ấy, cái áo nó chỉ cần rơi ra một cái thôi là mọi người out đi luôn. Đây, bắt đầu đây ở bên này. Какая дисциплина ему, как вот он собрался, пошел, сделал, как он запоминает все эти точечки, как он дотошно расспрашивал всех, а что, куда, а где. А потом, когда присоединилась телевизионная бригада, долго расспрашивала, а где какая камера, а куда я смотрю. Мне очень нравится такой подход, поэтому в данном случае будет здорово, если вот после всего этого, что ему пришлось уложить в голове артистам, он просто выйдет и получит удовольствие от выступления. Đến đoạn này là lên luôn. Vậy nghĩa là chỉ lên Một lần và lên đúng ở đây luôn. Anh Việt Anh có biết hôm qua em cũng ngồi chỗ đấy mà em bị đuổi anh Việt Anh. Đây là nể lắm ấy mà không nói gì ấy. Một cái phần mà vô cùng quan trọng đó chính là phần nhìn của Đức Phúc trên sân khấu lần này, thì đó chính là những cái bộ trang phục mà Phúc đem đến với Intervision 2025. Là Phúc mang đến gồm 2 bộ trang phục. Phúc nhớ lại những cái buổi họp đầu tiên với anh Kia như là team Shibai Hoàng Nguyễn của chị Hoàng Nguyễn, thì Phúc mới nói rằng là em mong muốn là sẽ phải có cái phần gọi là thay đồ trên sân khấu. Đấy là điều đầu tiên. Em không muốn mặc một bộ, em muốn cái bộ bên trong nó sẽ là một cái bộ có hình dáng áo dài, nhưng mà nó sẽ là xẻ tà ở ngay chính giữa và xẻ tà ở cả hai bên. Và tiếp theo rằng là cái palette màu chính là mình sẽ lấy cảm hứng từ palette màu của tranh đồng hồ, phải có một cái họa tiết thánh gióng ở đây cho em. Và cô có chia sẻ, nhưng mà bây giờ khoảng 2/3 bài đầu em sẽ chỉ đứng yên hát thôi. Vậy thì mình sẽ có một cái trang phục nào để cho nó phù hợp với cái việc đó, chứ em không có nhảy khúc đấy. To. Chị thì cái gu của chị thì nó là hai beat các thứ cái kiểu. Và cái form nó sẽ phải đủ to và đủ rộng ở ngoài, tại vì nguyên khoảng hơn nửa bài là em chỉ đứng em hát thôi. Đó, nên em cần một cái tinh thần mà nó kiểu sừng sững, kiểu Thì Phúc có chia sẻ cái idea đấy thì mọi người đều rất là hào hứng và bắt đầu chuyển giao hết tất cả mọi thứ cho team Shibai Hoàng Nguyễn của chị Hòa để các chị bắt đầu lên bàn sketch tất cả mọi thứ. Hiện tại mình đang trên một chiếc ống quần rất là xinh đẹp. Công đoạn khó khăn đó chính là do vì cái quần này nó rã rất là nhiều các đường nếp nên mình phải sơn thật là tỉ mỉ, nếu không thôi nó sẽ bị hằn cái lớp đằng sau lên. Sơn 48 tiếng đồng hồ đó. Mình có thấy là cái thời gian này nó cũng khá là gấp cho một thiết kế mà kiểu rất là nhiều công đoạn tỉ mỉ, thì đâu đó mất khoảng hơn 10 ngày. Đầu tiên nhất là từ về phần rập thì sẽ phải nghiên cứu về form,
form dáng nó như thế nào để có thể mặc lên nó sẽ tôn dáng nhất có thể và nó sẽ mang cái tính mà trình diễn cao. Tiếp theo là còn sẽ đến cái bước mà sẽ xử lý chất liệu. Chị thấy cái bước này cũng khá là tốn nhiều công sức và sự nghiên cứu, cho đến là may thành phẩm thì cũng đòi hỏi chị thợ may cũng phải khéo léo trong từng đường kim mũi chỉ để cho ra cái sản phẩm mà nó sắc nét nhất. Sẽ phải thật là nghiên cứu kỹ về cái tỷ lệ trên bộ đồ để cho ra cái file 3D nó fit nhất có thể và nó hoàn chỉnh. Cũng phải tính toán các chi tiết để mà nó có thể khớp được. Mọi người đang rất là chạy nước rút trong cái phần giai đoạn này để cho kịp tiến độ cũng như là hoàn thiện cái một sản phẩm nó chất lượng. Ngay từ những cái phút đầu thì Phúc cũng đã thấy ok luôn rồi. Sau khi mà mọi người bắt đầu hoàn thiện dần dần xong cái bộ đồ ấy rồi thì Phúc mới bảo là chị ơi, nhưng bây giờ nó có một cái gọi là biến đổi một tí như này, là em sẽ làm cháy đồ trên sân khấu. Chị tính cho em đi, em muốn cháy đồ trên sân khấu và mình sẽ phải làm được cái điều đấy. Thế là ngay lập tức là các anh chị bắt đầu tìm phương án và tìm option. Mọi người cũng ok luôn. Xong Phúc mới bảo như này, trước cái ngày đi hãy giúp em cho em ít nhất là phải khoảng 3 buổi fitting và phải có cái buổi test lửa, test như thật. Thì sau khi test xong mọi thứ thì thực sự là nó quá khó mọi người ạ. Nhưng mà mọi thứ thì vẫn làm được. Nhưng xong sau đó có thông báo cái thông tin này đến với ban tổ chức thì ban tổ chức lúc đấy hơi lo sợ. Ban tổ chức say no, các bạn không thể làm được cái này trên sân khấu vì tại sân khấu và tại nước của chúng tôi có những quy định nghiêm ngặt và khắt khe về việc cháy nổ. Trời ơi, thế là lúc đấy bọn mình phải bỏ cái idea cháy đồ đi. Mà trước đó đã test, và test cái lần đầu thì cái bộ đồ nó cũng bị hơi cháy, gần như là cháy tới phần dưới hết. Thế là chị Shibai Hoàng Nguyễn là phải làm lại. Mà chị vẫn không nao đúng, mà chị vẫn gọi là ok, support và làm tất cả những cái phần đấy. Phúc rất là cảm thấy rất là vui và rất là biết ơn về cái tinh thần của team anh Kia, chị Shibai Hoàng Nguyễn và cũng như là tất cả các anh chị em thiết kế trong team. Cảm ơn mọi người. Chúc anh đi tốt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tinh. Khi mà Phúc diễn tả được mọi người biết là bây giờ chúng ta sẽ nói đến cái gì, chính là vũ đạo. Vũ đạo của tiết mục lần này thì đến từ một biên đạo vô cùng là tài giỏi, vô cùng là Việt Nam, chính là anh Mạnh Quyền đến từ MQ Dance Team. Đây là một anh chàng mà Phúc thực sự rất là tin tưởng. Sau khi mà nghe về dự án lần này, anh Mạnh Quyền đã nhận lời và cũng như là gửi lại cho Phúc một cái phần biên đạo và cũng như là những cái phần idea mà anh Quyền đã để vào cái tiết mục lần này. Và anh Quyền mới nói rằng là có một cái phần anh có thể khai triển vũ đạo mà nó có thể rất Việt Nam, chính là anh tạo những cái vũ đạo lấy cảm hứng từ võ Việt Nam, là cái môn võ cổ truyền của Việt Nam mình. Thì ngay sau khi mà Phúc xem xong phần biên của cái phần đấy là Phúc ôi nổi da gà và Phúc bảo anh ơi, chính nó rồi. Buổi đầu đi gọi là tập nhảy nha mọi người ơi. 5, 6, 7, 8. Khi mà chương trình ra luật là maximum chỉ được có 6 người trên sân khấu thì Phúc ok, Phúc mang 4 dancer đi để biểu diễn cùng với mình. Phúc thì là một cái người mà rất là thích làm mọi thứ nó kiểu đùm rề và hoành tráng lên ấy. Thì ok, bây giờ chương trình cho 4 người đúng không? Tôi sẽ có cách khác để tôi làm nhiều người lên. Thế nên mình mới bảo với anh Việt Anh, với cả bác Thanh Nguyễn rằng là ê, em muốn cái khúc sau nhân người lên, nhân nhiều nhất có thể giúp em. Thứ nhất là khán giả xem sẽ bất ngờ.
Thứ hai là nó sẽ tạo một cái hiệu ứng thị giác vô cùng là hiệu quả. Thì cuối cùng là mình đã nhân người lên ở cái khúc đấy, nhưng những cái phần người mà nhảy ở trong từng cái ô đấy không phải là lấy hình trực tiếp tại sân khấu đâu nha mọi người, mà chúng ta đã phải có một cái buổi quay riêng cái footage của anh Quyền đến một cái studio, và ngày hôm đấy Phúc đã ở đấy để lead cái buổi quay, lấy những cái footage đấy gửi cho ban tổ chức, để ban tổ chức bắt đầu sẽ ghép vào phần visual. Chúng ta đã tạo nên một cái khung cảnh vô cùng là đun đuề và hoành tráng. Thú thực rằng là suốt cái hành trình, trong cái quá trình chuẩn bị trước khi sang Nga thì có nhiều lúc mà Phúc rất căng thẳng và thậm chí là stress rất là nhiều, từ cái việc mà khi mà mình phải làm song song quá là nhiều thứ, và kèm theo đó là phải đi tập luyện hát nữa. Tại thú thực rằng là cái ca khúc lần này là một cái ca khúc mà nó cũng thử thách Phúc rất là nhiều. Và luật lệ của chương trình thì là 100% bạn phải hát live. Vừa phải hát live, vừa phải trình diễn, vừa phải nhảy. Nên đó là lý do mà nó đòi hỏi một cái thể lực rất là tốt thì mới có thể đảm nhiệm nguyên một cái tiết mục như thế. Thì đấy là một cái mà khiến Phúc cũng rất là stress. Có những cái buổi đi tập nhạc mà đôi khi là mình không hát được những cái nốt cao đấy, và mình rất là sợ. Tại vì bây giờ cái bản audio release ra rồi, và nó đã gồm những cái chi tiết như thế rồi, độ cao thì nó cũng như thế rồi, hay là những cái skill về giọng hát mình cũng đã show ra như thế rồi, thì không có lý do gì khi mà lên sân khấu mình lại bị giảm nó đi. Nó chỉ có được làm hay hơn thôi, chứ nó không thể nào mà được giảm đi so với cái bản audio đó được. Thì lúc đấy mình thực sự rất là stress, và mình bảo thôi chết rồi, như thế này thì làm sao mà hát được. Sau khi mà mình và đoàn Việt Nam bắt đầu sang Nga và lần đầu tiên đứng trên sân khấu để bắt đầu những cái buổi rehearsal đầu tiên, oh my gosh, mọi người ơi, đúng là những cái khó khăn nó lại tiếp tục đến. Nó luôn luôn trực trào để có thể gọi là xảy ra những cái khó khăn đấy mọi người. Thậm chí là chúng ta đã phải có những cái thay đổi ngay lập tức và trực tiếp trên sân khấu, và cộng thêm những cái áp lực vô hình đến với Phúc từ những cái mà mình không thể kiểm soát được, như là cái việc thay đổi thời tiết giữa Việt Nam và Nga. Thời tiết bên Nga lúc đấy cũng rất là lạnh, và mình rất là hy vọng và mình thực sự có một cái đau đáu là mình phải làm sao để giữ được một cái sức khỏe tốt nhất cho đêm chung kết. Nhưng mà mình có giữ đến mấy mà ốm thì nó cũng vẫn sẽ ốm. Nên lúc đó cộng với rất là nhiều cái áp lực từ bên ngoài, từ sân khấu, từ thay đổi, hay là cái áp lực tâm lý khi đi thi nữa, đó mình đã phải chạy vào phòng vệ sinh, mình khóc một cái lúc nào đấy mà mọi người bên ngoài cũng không hề biết được. Từ những cái áp lực đấy nó khiến mình gần như là mất kiểm soát và có thể gọi là gục ngã ngay cái khúc đấy. Nhưng mà trong chính cái khoảnh khắc đó thì trong trái tim của mình đã hiện lên hai chữ rất là rõ, là quê hương và Việt Nam. Tự dưng tất cả mọi thứ nó đã vực dậy cái tinh thần của mình rất là rõ, và nhìn lại xung quanh những gương mặt của tất cả các anh em đồng đội đã đồng hành cùng Phúc trên cái hành trình lần này. Ai cũng gọi là cố gắng hết mình, ai cũng nỗ lực, ai cũng cố gắng để gọi là làm tốt và làm tròn hết tất cả những cái vai trò của họ khi mà họ có mặt ở đây. Và đặc biệt rằng là tất cả mọi người cùng chung một cái niềm tự hào và một cái trái tim gọi là mãnh liệt cho cái hành trình lần này. Thì Phúc thấy rằng là mình không thể nào mà mình bỏ cuộc giữa chừng được. Chắc chắn là mình sẽ phải làm được, và chắc chắn là mình sẽ phải làm hết sức mình vì đồng đội, và đặc biệt là vì tự hào cho đất nước. А теперь полюбит и весь мир. Тик Фук, Вьетнам.
dặm trường phụng roi che bốn phương, sử sách lưu danh ngàn đời. Một người trái cứu thôn làng, chàng sống theo mây về trời, danh vang xa khắp nơi. Vietnam. It's time to announce the winner of the Intervision Song Contest. Vào ngày 20 tháng 9, 10 năm trước thì Đức Phúc trở thành quán quân của The Voice Việt Nam. Và đến bây giờ, 10 năm sau, vào ngày 20 tháng 9 thì Đức Phúc trở thành the winner of Intervision. Và chắc chắn để có một chiến thắng vẻ vang như bây giờ và một hành trình tuyệt vời thì Phúc sẽ không thể nào thiếu tất cả những người bạn, những người anh em đã luôn luôn sát cánh đồng hành cùng mình trên hành trình Intervision 2025 lần này. Đầu tiên là Đức Phúc muốn gửi một lời cảm ơn trân trọng nhất đến Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng như là Đất Việt VAC Group Holdings vì đã tin tưởng và giao một trọng trách vô cùng cao cả dành cho Đức Phúc để trở thành nghệ sĩ đại diện của Việt Nam tham gia vào đấu trường âm nhạc quốc tế Intervision 2025. Và tiếp theo là một lời cảm ơn, một lời tri ân sâu sắc nhất mà Đức Phúc muốn gửi đến tất cả các thành viên, các cô chú, anh chị, tất cả các bạn đã đồng hành cùng Đức Phúc trên hành trình Intervision lần này. Chúng ta đã cùng nhau để tạo nên một chiến thắng vô cùng tự hào, vô cùng vẻ vang với tiết mục Phù Đồng Thiên Vương. Phúc rất là biết ơn về điều đó. Tiếp theo, một cái điều vô cùng đặc biệt mà Phúc chỉ ước được rằng là tất cả quý vị khán giả hay là tất cả những người bạn bè ở Việt Nam của Phúc có thể sống trong cái khoảnh khắc tại đêm chung kết thì mọi người có thể cảm nhận được rất rõ về cái sự ủng hộ, hò reo của khán giả nước ngoài, khán giả tại Nga dành cho đoàn Việt Nam của mình, dành cho Đức Phúc nhiều đến cỡ nào. Thì Phúc rất là biết ơn về đầu tiên là tình cảm của tất cả quý vị khán giả tại Nga, quý vị khán giả nước ngoài. Và một lời cảm ơn đặc biệt dành cho tất cả quý vị khán giả đã theo dõi Phúc tại Việt Nam. FC của Đức Phúc đã luôn luôn theo dõi và đồng hành ủng hộ Phúc trên hành trình lần này, tiếp thêm động lực rất lớn để cho Phúc và ekip của mình có đủ sức mạnh, đủ sự kiên cường, đủ sự tự tin để có thể chiến đấu. Phúc muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả các anh chị em thí sinh đến từ 23 quốc gia. Cảm ơn vì chúng ta đã ở đây, đã gặp nhau và đã tạo nên những khoảnh khắc vô cùng là đáng nhớ. Thật là nhiều kỷ niệm đẹp cùng với nhau. Và thực sự là Phúc rất là nhớ mọi người. Cảm ơn ban tổ chức của Intervision 2025 vì đã luôn luôn nỗ lực làm hết mình và cũng như là đồng hành tiếp đón vô cùng chu đáo tất cả các thí sinh đến từ đại diện của các quốc gia. Và chắc chắn nếu mà không có mọi người thì chúng ta sẽ không thể có một chương trình thành công như ngày hôm nay. Cảm ơn gia đình Hoa Dâm Bụt, cảm ơn chị Hòa và Ulrich vì đã luôn luôn đồng hành và có mặt ở bên em, sát cánh cùng em trong tất cả những khoảnh khắc vui buồn và đặc biệt là những khoảnh khắc đáng nhớ trong cuộc đời của Đức Phúc. Mọi người đều là những
anh chị em mà em vô cùng trân trọng và em vô cùng biết ơn và cảm thấy may mắn khi mà gặp được mọi người và được ở bên mọi người. Và một lời cảm ơn đặc biệt, con Đức Phúc muốn cảm ơn đến bố mẹ, đến hai người thầy của con là cô Mỹ Tâm và chú Hoài Anh. Cảm ơn mọi người vì đã luôn luôn tin tưởng, luôn luôn đồng hành và động viên, cũng như là một nguồn cảm hứng vô cùng mạnh mẽ để con có thể vững tin và luôn luôn cố gắng trên hành trình nghệ thuật cũng như là trong cuộc sống của mình. Con rất là biết ơn về điều đó. Phúc nghĩ một lời cảm ơn cuối cùng không thể thiếu là mình muốn dành cho chính bản thân mình. Cảm ơn Đức Phúc, cảm ơn bạn vì đã dám nghĩ, dám làm, dám dấn thân, dám thử thách, và đặc biệt là luôn luôn làm mọi thứ với một tinh thần vô cùng là quyết liệt và không bao giờ từ bỏ. Đối với Phúc, từng khoảnh khắc, trải nghiệm, dù thất bại hay thành công, dù vui hay buồn, thì nó đều quý giá và đáng trân trọng. Đọng lại lớn nhất trong Phúc sau trải nghiệm lần này là việc mình biết mình muốn gì rất quan trọng. Đặt ra được mục tiêu ngay từ ban đầu sẽ giúp mình vững tin hơn trong từng lựa chọn xuyên suốt hành trình đó. Ở đây, Phúc tới với một trái tim đầy tự hào để lan tỏa những nét đẹp văn hóa của Việt Nam một cách rõ nhất đến với bạn bè quốc tế. Phúc vô cùng biết ơn và trân trọng những bài học và những điều tuyệt vời đã đến với cuộc đời mình. Chính những trải nghiệm ấy đã tạo nên Đức Phúc của ngày hôm nay. Đến đây.